ơi, có cái cửa hàng này là khoảng 20 năm nay rồi. Tức là ngày trước thì cái này nó chỉ là đơn giản là rách. Rách thì người ta phải làm lại để cho nó lành, để cho nó khỏi bị ướt. Vì khi mà nước mưa xuống thì nó ướt. Thế thì bây giờ thì mọi người có tiền thì mọi người muốn là nó ngoài là tốt thì nó lại phải là đẹp. Tức là như này nhá. Đấy thì con nói với ông ấy là như thế. Đây ví dụ như là một cái xe màu kem mà nếu mà chỉ lắp một cái yên màu đen thì nó không đẹp, nhưng mà nếu mà nó đi với một cái như thế này thì trông nó sẽ trẻ trung và thời trang. Anh nhìn đúng rồi. Thì chúng tôi phải làm thế nào để cho nó hợp với cả cái xe của người ta thì người ta mới thích, và lúc ấy người ta sẽ mua hàng thì tôi mới bán được nhiều. Còn ví dụ như cái nữa một thời gian nữa thì có tiền thì bây giờ có nhiều xe đẹp này thì lại còn làm các màu này. Đấy là nguyên nhân là tại sao lại có cái màu này. cái này giống nhau không phải? Tức là người ta có thể là năm ngoái thì người ta thích cái mẫu như này. Mẫu như này. Năm ngoái người ta thích Louis Vuitton, nhưng mà năm nay người ta lại không thích nữa. Năm nay người ta lại thích về da lộn là như thế này. Đây. Đấy, năm nay người ta lại thích sang cái da lộn như này. Cái này bây giờ người ta không thích, cái này đang hot. Đấy. Thì cái này nó là do cái nhu cầu mà cũng là do cái hay bắt chước theo phong trào. Tức là thường là hay theo phong trào. Một người làm thế này xong ngày mai lại người bạn cũng làm giống như này. Thế nhưng mà xong rồi lúc hết mốt người ta không làm nữa. Xong rồi đến sang cái này thì lại tất cả mọi người đi làm này. Việt Nam thì hay thế. Ông này quay ông về ông Có chứ. Xe máy thì để cho người ta di chuyển. Tức là ở Việt Nam thì những người trẻ là những người mà hay thích cái gì nó đổi mới, không bình thường. Và người ta hay thích thể hiện mình. Thì khi mua một cái xe mình xem nó sẽ thay đổi được những gì. Thì khi anh mua xe này thì anh cũng xem qua rất nhiều thay đổi, anh thấy thích. Thì tính của mình là không thích để yên một cái gì cả. Cái gì cũng phải có thay đổi, không phải để nguyên bản nó. Thì mua xe là 1994 đã có xe máy. Hàng chưa có mình đã có. Mình còn phi từ đây xuống lại phố Huế để chọn thạng nó dán cho mình. Như nhà mình ngồi chơi chẳng hạn. Đây là tiếng Việt. Cái điện thoại là 12 biết đấy. Chụp cái logo xe này. Hai giờ thì dán giống như vợ bảo ông dán này là nhiều quá. Ông có vợ con rồi ông thích dán. Không phải thanh niên mà ông cứ thích này cả. Do mình thích trang trí xe, đấy là do sở thích của mình, sở thích trang trí và dán những cái hình ảnh khác người.
cô ấy thì khi mà cô mua xong một cái thì cô muốn thay đổi luôn một chút cho nó khác với mọi người. Thứ hai là tại sao cô lại chọn cái yên này là vì cô nhìn thấy cái họa tiết ở đây này. Họa tiết ở đây nó có những cái hình thù, cái tông màu nó giống nhau. Thì cô chọn cái xe nó có những, cô là hay có những cái ý nghĩ đấy, ví dụ tông truyền đấy. Nhưng nhiều người lại bảo sao cô già thấy cô lại đi cái xe trông nó lại kiểu hơi nghịch nghịch chẳng hạn. Cái xe này thì nó hơi nghịch nghịch. Nhưng mà cô lại bảo là không, mình thấy là cái phong cách của mình đi cái xe này vẫn đẹp. Cái đấy cũng là phong cách. Trào lưu cho trẻ cũng có, già cũng có. Cũ của tôi là một cái xe máy Vespa cổ. Chiếc xe đấy được sản xuất từ năm 1975. Nhưng khi mua về thì tôi đã thay đổi màu sơn của cái xe đấy. Thế là tôi sơn lại một cái xe màu đỏ. Chiếc xe nguyên bản nó là màu đen. Tôi có trang trí thêm cái họa tiết hoa. Tôi post ảnh lên cái blog Yahoo vì tôi muốn mọi người biết đến cái xe của tôi. Tôi khá là tự hào khi mà sở hữu một cái xe màu đỏ nổi bật như thế. Tôi muốn được chia sẻ với cả bạn bè. Tôi chọn cái màu đỏ vì đấy là thể hiện cái sự trẻ trung của tôi, và màu đỏ cũng thể hiện cái sự mạnh mẽ mà tôi cảm thấy tôi là một người khá là mạnh mẽ. Cái đề can, dán đề can chỉ là thể hiện cái cá tính của mình thôi chứ không. Xe hiện tại của tớ là cái xe Vespa đời mới. Cái xe mới của tôi thì hoàn toàn, cũng không phải hoàn toàn mà là tôi không dán đề can hay là thay đổi cái màu sơn xe, mà cái màu đấy, màu sơn xe là màu nguyên bản, màu đen. Lúc mà đi làm rồi thì cái suy nghĩ của mình cũng thay đổi ấy. Mình không còn, nghĩa là còn thể hiện cái sự trẻ trung của mình như cái hồi sinh viên, và nó cái suy nghĩ thế nào thay đổi sang một cái trạng thái khác. Đấy là nếu mà làm nghề tự do đấy thì có thể thể hiện cái cá tính của mình mọi lúc mọi nơi, không phụ thuộc vào người khác thì có thể thể hiện cá tính của mình thôi. Còn đây là có thể vì mình đi làm ở công sở ấy và cũng phải đi gặp khách hàng, nên cái xe nó cũng thể hiện phần nào đấy cái công việc của mình, và mọi người nhìn vào đấy có thể đánh giá. Chắc là chỉ có ở Việt Nam thôi. Bố mẹ tôi ngày xưa thì cũng không thể hiện, và tôi nghĩ là cái thời trước, thời chúng tôi thì cuộc sống kinh tế còn khá khó khăn, nên cái việc nghĩ đến chuyện là thay đổi cái xe hay là thể hiện cái cá tính của mình không quan trọng lắm, mà họ tập trung vào làm kinh tế để nuôi gia đình mình hơn.
nay là nhà tôi sửa nhà. Sửa nhà là vì là nhà tôi chật quá thì hôm nay phải làm lại cho nó rộng ra. Thì trước đây thì nhà tôi vẫn tức là đây là một cái ngôi nhà thì là do bố mẹ để lại, thì bên này là phần của tôi, còn cái này thì là của anh. Đây là một cửa hàng trước đây là bán những cái đồ điện như này, ví dụ như này thì bây giờ người ta không bán nữa thì người ta làm ăn không được tốt. Thế thì anh ấy bây giờ anh ấy không làm nữa thì mình thuê để mình mở rộng cửa hàng ra. Mà giá thuê ở đây thì rất là cao, làm đô. Đấy thì nhưng mà mình nghĩ rằng là cái cửa hàng nó to thì nó sẽ dễ buôn bán hơn. Nhiều quá tả ôi đừng còn nhiều ở dưới lắm. Đấy cho vào đi cho cháu vào cho nó tơi đấy. Đây là tiền của người chết. Đây là tiền đô la. Người Việt Nam dùng tiền đô la này để nhìn vào đâu. Tiền người Việt Nam dùng cái tiền này để đốt, để nghĩ rằng là ông bà tổ tiên ở dưới suối vàng sẽ có nhiều tiền để mà dùng. Bởi vì cái mệnh giá của nó lớn, nó nhiều, giá trị của nó lớn, giá trị của nó nhiều hơn như này. Tôi sống 50 năm nay rồi. 50 năm về trước thì ngày đó thì hầu như chưa có xe máy. Nhà tôi có cái xe máy gọi là xe máy của Pháp ngày xưa đấy, cái Mobilet ấy, màu xanh và có một cái màu vàng nữa. Thì gọi là ngày xưa gọi là cái xe Mobilet cá vàng cá xanh đấy. Thì ngày đó thì quý lắm. Có khi cả làng tôi hồi ngày tôi còn gọi là phố nhưng ngày xưa nó là làng. Thì cả cái làng đó chỉ có 1-2 cái xe máy như thế thôi. Thế cho nên tôi nghĩ là tất nhiên là cuộc sống của người Hà Nội ngày xưa thì nó khổ, vất vả hơn nhiều. Có được cái xe máy như ngày xưa như thế thì quý lắm. Còn bây giờ thì nó nhan nhản là điều xe máy quá rồi. Tôi nghĩ Hà Nội bây giờ nói về dính đến xe máy thì tôi nghĩ là rất là vất vả, bởi vì đường giao thông bây giờ nó nhan nhản xe máy mà nó nhiều quá mà hay tắc đường. Tôi không hơi ồn ào. Bởi vì cái gu của tôi thích màu trắng. Tôi nghĩ thì đấy là cái gu người ta thích thế thôi, tôi cũng không có phản đối gì chuyện đó cả. Tôi cảm thấy bình thường. Tôi nghĩ là đúng đấy. Bởi vì tôi ngày xưa cái thời điểm này, cái lứa tuổi của tôi mà trẻ như các bạn bây giờ thì tôi cũng thế. Thực sự là ngày đó tôi không có xe máy thì tôi có xe đạp. Tôi cũng sơn xe đạp của tôi thay đổi màu liên tục. Đấy, tôi cũng thay đổi màu sơn liên tục bằng cách nọ cách kia, còn cũng có thể dán cái này dán cái khác. Thế thì không được hiện đại như bây giờ là dán đề can kỹ như này, nhưng mà có thể là dùng sơn để sơn. Đại đa số là như thế. Nhưng bản thân tôi ngày xưa thì không đến mức độ như thế. Tôi không đến mức đồng nhất như thế. Tôi cũng có cái xu hướng, tôi cũng thích độc nhất.
tôi cũng thích khác người. Thể hiện thời điểm đó thì ít có cái để mà thể hiện lắm. Đấy, ví dụ như chị vừa hỏi đấy thì đúng là ví dụ như cái xe máy, cái xe đạp của tôi ngày xưa là tôi thỉnh thoảng tôi lại thay đổi màu. Với màu xe của tôi mà không ai có là tôi lại sơn cái màu lọn chuối. Cái màu lọn chuối ngày xưa là màu đặc biệt mà không ai có. Tôi là người có tuổi rồi, tôi không thích màu này đâu. Và hay là có thể là do cái tác động nghề nghiệp, tôi là bác sĩ. Tôi thích màu trắng, tôi thích màu. Tại vì là nếu mà ở Việt Nam, nếu mà một cái ngành nghề nào đấy mà hot thì sẽ rất nhiều người bắt chước. Thì mình mới có thể phát triển được và tồn tại được. Vì những cái này thì rồi người ta cũng sẽ làm được mà. Qua chả. Có Hà Nội bây giờ người ta đi rất là nhiều ô tô. 5 năm gần đây thì người ta dùng rất là nhiều ô tô. Trước đây thì chị chỉ làm cái yên như này thôi. Cái yên này là để vào xe máy. Thế nhưng mà bây giờ thì mình nghĩ rằng là mình phải làm thêm thì mình mới có thu nhập, thì mình sẽ làm thêm sang cả những cái ghế như thế này, hoặc là ghế ô tô, những cái đồ mà liên quan đến nội thất ô tô này. Đây thì thuê rất là đắt, cho nên là nhiều khi là cũng không ai dám thử cả. Nhưng bây giờ nó là cái nó cũng rất là may là khi mà mình đã phát triển được sang bên cạnh thì mình mới có cơ hội để thử cái việc này. Mày hết cái đường này là trong à? Làm được nhưng mà về sau nó bị ép cái gì. Cái thế hệ bọn chị là có tiền nhưng không bao giờ tiêu nhiều như thế. Bao giờ mình cũng nghĩ đến một cái phương án là để dành, để chẳng may là có một chuyện gì đấy nó không hay thì mình vẫn có một khoản. Cái nào là ra động đây? Nhưng mà trẻ thì bây giờ người ta lại không nghĩ như thế, mà người ta có một cái trào lưu là tiêu tiền theo cái sở thích và những cái mà nó rất là lãng phí. Tức là cái tiêu dùng của trẻ ấy, nó khác với cả cái tiêu dùng của cái lứa bọn chị, là người ta tiêu dùng rất là lãng phí và người ta thậm chí là người ta không cảm thấy, người ta không xót xa khi người ta tiêu những cái đồng tiền như thế. Trước đây thì 3-4 thế hệ là sống chung với nhau trong một mái nhà, đúng không? Nhưng mà bây giờ thì khi trẻ người ta ra cuộc sống, người ta có thể tự sinh hoạt mà không cần phụ thuộc vào ông bà hoặc bố mẹ nữa. Tức là cái nhu cầu về cái sự gắn bó về tình cảm, theo mình cảm nhận là nó cũng dần dần nó cũng mai một đi. Người ta hay làm theo cái mà người ta cảm thấy là người ta
suy nghĩ đúng thì người ta hay làm theo cái sở thích của người ta nhiều hơn. Và vì mình nghĩ là trong tương lai thì nó dần dần là Việt Nam nó cũng bắt đầu giống Tây nhiều hơn. Mẹ thích những cái mẫu nào mà nó Louis Vuitton. Her car is the yellow one. Can you show me the car? Mẹ chỉ ông ấy. Đây. Cái mẫu này thì là bao giờ không nó cũng này. Thật ra thì tôi cũng chẳng thích nó đâu. Thật ra thì tôi chỉ muốn màu đen thôi. Nhưng mà bởi vì là tôi muốn bán được cái sản phẩm đấy thì tôi phải dùng. Tôi dùng thì người ta sẽ nghĩ là tốt thì người ta bắt chước.